Yeah. Okay. Okay. Có nhiều người hay hỏi mình là Sơn ơi, sao bạn không bao giờ buồn vậy? Sao lúc nào xem video của bạn cũng rất là bình yên, rất là nhẹ nhàng. Chỉ thấy bạn đọc sách, đánh đàn, nghe nhạc, không thấy căng thẳng trong cuộc sống, không thấy stress, không thấy mệt mỏi, không thấy thất tình. Để trả lời những câu hỏi đấy thì thực ra mình cũng là một người rất là bình thường. Mình có những cảm xúc tiêu cực và cảm xúc tích cực. Tuy nhiên thì mình nghĩ là mình có một cái cách của riêng mình để có thể luôn luôn giữ gìn được cái nguồn năng lượng tích cực ở trong người mình. Buổi chiều hôm nay thì mình đang lên ý tưởng cho một vài dự án cá nhân của mình. Và ngay lúc này đây thì mình đang suy nghĩ đến việc là tại sao mình lại không chia sẻ với bạn những cái điều mà những cái nguồn năng lượng, những cái thứ mà đang nuôi dưỡng cho cái cuộc sống của mình hàng ngày, để khiến cái cuộc sống của mình nó trở nên vui vẻ hơn, giàu năng lượng hơn. Và cái điều quan trọng hơn đấy chính là nếu như chúng ta cảm thấy thoải mái và hạnh phúc từ bên trong, nó sẽ thể hiện ra ở bên ngoài. Chúng ta sẽ tự tin hơn, làm việc tốt hơn, chúng ta dần dần nâng cấp cái cuộc sống của mình lên hơn về nhiều mặt. Điều đầu tiên đấy chính là mình luôn chăm sóc cho cơ thể của mình. Mình chưa hề nói đến những thứ liên quan đến cảm xúc. Trước hết là chăm sóc cho cái cơ thể. Có một cái cơ thể khỏe mạnh thì các bạn sẽ luôn luôn có một cái nguồn năng lượng rất là dồi dào. Nếu như chúng ta không khỏe, chúng ta sẽ rất là dễ ốm, dễ mệt. Bản thân mình luôn nghĩ là mình được sống trên cái cuộc đời đã là một điều rất là may mắn. Và đặc biệt hơn là mình được ngồi đây, mình có cơ thể của mình để mình làm những điều mà mình mong muốn trong cuộc sống. Vậy nên mình luôn coi trọng cơ thể của mình và chăm sóc cho nó. Có thể trước giờ là các bạn chỉ quan tâm đến da mặt thôi, tuy nhiên thì có rất là nhiều thứ chúng ta phải bận tâm ở trên cái cơ thể của mình, từ tóc, từ da đầu cho đến từng cái ngón chân một. Trước hết là nó phải sạch sẽ, thơm tho. Đấy là một điều rất là căn bản rồi, đúng không? Nhưng mà điều thứ hai, điều quan trọng hơn đấy chính là cái sức khỏe bên trong ấy. Có nghĩa là chúng ta quan tâm đến việc ăn uống, ăn gì, uống gì, ăn như thế nào, nên uống nước như thế nào, nước cam thì nên uống vào buổi nào, và chúng ta nên đi ngủ vào giờ nào, nên thức dậy vào giờ nào, nên tập luyện thể dục thể thao thế nào, chọn môn nào để có thể giúp bản thân mình vận động nhiều hơn. Và mình nghĩ là những điều đấy chắc là báo chí này, rồi là rất là nhiều những người gymer, những huấn luyện viên về sức khỏe đã nói rất là nhiều về điều đấy rồi. Riêng bản thân mình thì mình cũng có một số những cái nguyên tắc, nó đã trở thành những thói quen hàng ngày rồi. Như kiểu là mình không cần phải quá ép buộc bản thân làm gì cả, mà mình làm mọi thứ vì mình tự nguyện và mình cảm thấy nó rất là bình thường. Đầu tiên về ăn uống, mình không ăn nhiều ngọt, mình ăn rất là ít ngọt, mình rất là ít khi uống nước có ga, mình rất ít ăn đồ chiên dầu mỡ. Đấy không phải là thứ mình bị ép buộc, mà chỉ đơn giản là mình rất là thích ăn những thứ nó tươi mát, như kiểu là rau củ quả. Ở trong một bữa ăn thì lúc nào mình cũng sẽ ăn rất là nhiều rau. Và một cái quy tắc mà mình luôn luôn áp dụng cho bản thân mình đấy chính là ăn 80% no. Nghĩa là mình không ăn quá no đến mức mà mình cảm thấy khó chịu. Mình ăn vừa đủ no như vậy, kể cả mình có kêu là no quá, nhưng mà thực ra nó chỉ ở mức 80% no. Mình hoàn toàn có thể ăn thêm nữa, nhưng mà mình không ăn nữa. Và chính vì vậy đôi khi mình ăn 80% no thì có thể giữa buổi mình sẽ bị đói. Thì lúc đấy mình sẽ có hoa quả. Mình ăn rất là nhiều táo và ổi. Đấy là hai cái loại hoa quả mà mình rất là thích. Ngoài ra thì việc uống nước cũng rất là quan trọng. Chúng ta sẽ uống nước vào buổi ngày nhiều hơn là buổi tối. Nhiều hơn nha, không có nghĩa là buổi tối không uống gì. Việc nạp đầy đủ nước cho cơ thể là vô cùng quan trọng. Đôi khi các bạn cảm thấy mệt mỏi là do các bạn thiếu nước. Và một điều quan trọng hơn nữa đấy chính là đi ngủ sớm. Đây có lẽ là điều mà nói quá nhiều rồi, nhưng mà không phải ai cũng sẽ làm theo cái điều đấy để tạo thành thói quen hàng ngày của mình. Thực chất thì cũng có cái khoảng thời gian mà mình thức rất là khuya để làm việc, nhưng mà cái cơ thể của mình nó thông minh cực kỳ luôn. Nó sẽ báo cho mình cái dấu hiệu là mình không nên làm như vậy. Tại vì là ngay sau đấy mình luôn cảm thấy không ổn. Có nghĩa là mình luôn cảm thấy mệt nhoài, da rẻ thì nó sẽ xấu hơn rất là nhiều. Và vì vậy nên là cái năng suất làm việc của mình nó trở nên kém đi. Một ngày nó sẽ trở nên rất là buồn chán, mệt mỏi. Giấc ngủ rất là quan trọng. Các bạn có thể tìm đọc cuốn sách Tại sao chúng ta lại ngủ. Mình sẽ giới thiệu cuốn sách đấy vào một lúc nào đấy nếu như các bạn muốn. Nhưng mà đấy là cái cuốn sách mà chia sẻ rất là nhiều những nghiên cứu về giấc ngủ và tầm quan trọng của nó đến việc chữa lành cho mỗi người. Và chỉ cần các bạn thay đổi một chút về cái thói quen đi ngủ của mình thôi, các bạn sẽ thấy có rất là nhiều sự khác biệt.
Và ngay từ khi mà mình thay đổi thói quen ngủ của mình ấy, nó khiến mình có nhiều năng lượng hơn để bắt đầu một ngày mới. Mình cảm thấy vui vẻ hơn rất là nhiều và sẵn sàng thực hiện rất là nhiều những cái to-do list trong ngày. Làm được nhiều việc thì mình cảm thấy vui. Đó. Thậm chí là khi mà chúng ta trở nên năng suất hơn, mình làm việc tốt hơn thì mình sẽ có thời gian khác để có thể nghỉ ngơi nữa, để có thể quan tâm đến những người mình yêu thương nữa. Đấy là lý do vì sao mà cái điều đầu tiên là cái điều vô cùng quan trọng, đấy chính là hãy tôn thờ cơ thể của bạn, chăm sóc về cơ thể của bạn. Đương nhiên là không phải lúc nào mình cũng gọi là tuân theo răm rắp tất cả những thói quen đấy. Thỉnh thoảng thì mình vẫn thức khuya vì deadline đang rất là nhiều. Đấy là một cái dịp mà chạy rất là nhiều campaign chẳng hạn. Hoặc là hôm đấy mình ăn một chút xúc xích rán, hay mình ăn một chút những cái món ăn mà mình thích cũng không sao cả. Bởi vì đấy chỉ là thỉnh thoảng, 30 ngày chỉ có 1-2 ngày. Còn phần lớn cái thời gian, cái thói quen của mình thì là những thứ mà mình sẽ nghĩ nhiều hơn cho cái cơ thể của mình. Mình muốn là khi mà mình thức dậy, mình tràn đầy năng lượng. Khi mà mình bước ra đường, mình cảm thấy tự tin. Mình chuẩn bị cho mình những bộ trang phục mà mình cảm thấy thoải mái. Và một phần điều này có thể giải thích được lý do vì sao mà mỗi khi mà mình cảm thấy mệt, cảm thấy buồn thì mình sẽ đi tắm. Và mình tắm rất là lâu. Mình tẩy da chết và kỳ cọ từng một cái ngón chân một. Mình thấy cơ thể của mình xứng đáng. Và điều thứ hai mà mình luôn luôn làm để có thể giữ được cái nguồn năng lượng tích cực ở bên trong mình, đấy chính là mình làm giàu cho cái tâm hồn mình. Mỗi người sẽ có một cái sở thích riêng. Bản thân mình thì có rất nhiều sở thích. Và mình nghĩ là những cái sở thích đấy thì không những là làm chúng ta vui vẻ mà còn khiến chúng ta cảm thấy yêu đời hơn. Có một cái điều gì đấy để chúng ta tiếp tục trải nghiệm cuộc sống. Mình thì mỗi khi rảnh rỗi thì chủ yếu là mình đọc sách, mình nghe nhạc. Mình nghe những cái bản nhạc mà nó hơi cũ, nó hơi cổ điển một chút. Mình cảm thấy nó có một cái sự đồng điệu về tâm hồn với mình. Thậm chí là sau này mình cũng đặt một cái mục tiêu, đấy là mình có thể tự sáng tác ra được những cái ca khúc mà mình yêu thích. Mình viết lời cho nó, mình viết nhạc cho nó, mình tự tạo ra một bài hát. Nó chỉ dành cho riêng mình và nó chứa đựng những cái cảm xúc của mình trong đấy. Có lẽ là vì vậy nên là mình rất là yêu thích được học những cái nhạc cụ. Với mình thì việc mà học thêm nhiều nhạc cụ nó cũng cho mình cái sự sáng tạo, cái sự vui vẻ. Mình học đánh guitar từ năm lớp 11. Sau đấy thì mình học ukulele. Hiện tại thì mình đang học piano. Và mỗi những cái nhạc cụ như vậy nó khiến cái tâm hồn mình trở nên nó giàu hơn theo nhiều nghĩa. Và sách cũng vậy. Những cuốn sách thì chắc chắn là một cái chỗ dựa tinh thần rất là tuyệt vời với mình. Việc tìm kiếm những cuốn sách mới để đọc với mình là điều rất là thú vị. Mình thích đến nhà sách để có thể dở từng trang sách một. Và đặc biệt là rất là vui nếu như mà mình tìm được một cuốn sách nào đấy hay. Sẽ tùy vào các bạn. Các bạn có thể có nhiều những sở thích khác như là hoạt động ngoài trời, đá banh, tennis, golf. Chỉ cần là các bạn hãy duy trì những điều đấy thành thói quen. Nếu không thể hàng ngày thì có thể là cách ngày hoặc là hàng tuần. Nó sẽ thay đổi rất là nhiều cuộc sống của các bạn. Dạo gần đây thì mình có một cái thói quen mới và nó thực sự khiến mình cảm thấy yêu đời hơn rất là nhiều. Và mình tin chắc là các bạn gái cũng sẽ đồng ý với mình, đấy chính là cắm hoa. Các bạn có thể cắm hoa tươi hoặc là các bạn trồng cây xanh ở trong nhà thì các bạn sẽ cảm thấy một điều rất là thích luôn. Nó cũng tương tự như việc mà các bạn nuôi pet ấy, nuôi chó, nuôi mèo cũng vậy. Giống như chúng ta chăm chút cho một cái gì đấy thì chúng ta cảm thấy rất là cưng nó luôn và cũng cảm thấy rất là yêu đời. Và thực sự là cái việc mà làm giàu về tâm hồn ấy, nó cũng chính là cái cách mà chúng ta tự mua vui cho bản thân. Chúng ta không chờ đợi người khác mua vui cho bản thân mình, mà chúng ta hoàn toàn có cách để có thể tự mình làm mình vui, tự mình cho mình những cái thứ tình cảm. Chúng ta có thể giúp đỡ mọi người, đấy cũng là cái cách để chúng ta nuôi dưỡng cái tâm hồn của mình. Để chúng ta có thể khi mà chúng ta cảm thấy buồn chán hay là mệt mỏi ấy, chúng ta luôn luôn nhìn thấy và tìm thấy được những cái lý do để chúng ta vui và chúng ta tập trung vào những cái niềm vui đấy. Thực sự điều này cũng là một điều mà nó đã giúp mình vượt qua khoảng thời gian tồi tệ nhất ấy. Tại vì cái khoảng thời gian tồi tệ nhất là thường là những cái lúc mà mình không có muốn chia sẻ với ai hết. Mình cũng ngại nói chuyện, mình cũng ngại mở lòng ấy. Mình chỉ có mỗi bản thân mình và mình tự tìm cách đứng dậy, tự tìm cách nỗ lực và tự dặn lòng mình phải cố gắng. Trước hết là chúng ta có một cơ thể khỏe mạnh và sau đấy là chúng ta nuôi dưỡng một tâm hồn khỏe mạnh dựa trên những cái thói quen tốt. Và điều thứ ba, đây là một điều mà thực sự nó có ý nghĩa quan trọng và nó là một cái hậu phương vững chắc của mình. Điều thứ nhất là cơ thể, điều thứ hai là tâm hồn và điều thứ ba đấy chính là các mối quan hệ. Mình đã từng chia sẻ với các bạn trong video học cách yêu bản thân thì mối quan hệ với chính mình là mối quan hệ quan trọng nhất. Nhưng chắc chắn chúng ta không thể nào mà sống một mình
cả cuộc đời được. Chúng ta sẽ có những người ở bên cạnh và họ sẵn sàng ra tay giúp đỡ, sẵn sàng ôm lấy bạn, yêu thương bạn. Tại sao chúng ta lại không trân trọng mối quan hệ đấy, đúng không? Mình thực sự rất là coi trọng những mối quan hệ mình đang có, và nhờ họ mình cảm thấy được chia sẻ và được yêu thương rất là nhiều. Và nhờ vào những cái tình yêu thương đấy mình có nhiều động lực hơn để vui. Nhưng mà cái điều này nó được xuất phát từ nền tảng đấy chính là mình phải ổn trước đã. Có nghĩa là mình cũng phải biết cho đi yêu thương thì mình mới nhận lại được yêu thương. Mình biết là có nhiều bạn nghe đến đây thì có lẽ là các bạn sẽ hơi buồn. Tại vì có thể là bạn không có bạn bè thân thiết, hay là mối quan hệ của bạn với gia đình không được tốt, hay là bạn không biết tình yêu là gì, bạn cũng chưa bao giờ yêu ai cả. Bạn luôn cảm thấy là mình là một kẻ rất là thất bại trong các mối quan hệ. Thì mình nghĩ là không sao cả, tại vì tất cả mọi thứ nó đều phải xuất phát từ chính bản thân bạn trước. Có nghĩa là chúng ta phải bước qua cái ý thứ nhất và ý thứ hai mà mình vừa nói. Có nghĩa là phải có một cơ thể và một tâm hồn khỏe mạnh, và sau đấy thì chúng ta sẽ cho đi yêu thương. Chứ không thể nào mà chúng ta ngồi đấy và chờ đợi một ai đấy nó sẵn có cả. Những cái mối quan hệ hiện tại mà mình có chắc chắn là đều bắt đầu trước hết là chúng ta gặp gỡ lẫn nhau, đúng không? Mình cũng rất là biết ơn vì được gặp những người bạn tuyệt vời. Tuy nhiên cái mối quan hệ đấy nó không tuyệt vời ngay từ đầu. Rõ ràng là cần thời gian để hai bên có thể hiểu nhau hơn, chia sẻ với nhau nhiều hơn. Và theo thời gian thì chúng mình bỏ qua nhau những cái điều mà không hài lòng, góp ý cho nhau những cái điều mà không có tốt cho cái mối quan hệ đấy, và bỏ đi cái tôi, thay tôi bằng chúng ta. Đôi khi chúng ta nghĩ nhiều quá, chúng ta nghĩ là tôi không được yêu thương rồi, tôi không được quan tâm, tôi không có ai là bạn thân hết á. Nhưng mà cái tôi ở đấy là nhiều quá. Đôi khi nghĩ cho người khác cũng chính là nghĩ cho bản thân mình. Tại vì cái tình cảm mà không bao giờ mất đi đấy chính là cái tình cảm mà bạn cho đi. Thực sự là cái việc mà tìm ra được cái tiếng nói chung, luôn luôn có cái mối quan hệ mà nó thân thiết, nó thấu hiểu, nó chia sẻ, và cứ mỗi khi buồn là có sẵn một người đấy lắng nghe mình, nó không dễ, nó cần rất là nhiều thời gian. Bản thân mình thì cũng đã trải qua những khoảng thời gian đấy chứ, làm gì có chuyện mà tất cả mọi thứ nó sẵn đấy để mình ngồi vào, không có chuyện đấy. Mình nhận ra một điều rất là quan trọng trong các mối quan hệ đấy chính là sự cảm thông, sự tha thứ. Có những điều chúng ta có thể bao dung thì hãy bao dung. Tuy nhiên với mình cái việc tha thứ và bao dung nó cần phải phù hợp. Không phải là tất cả mọi thứ chúng ta đều bỏ qua. Trong cái video này mình không hề nhắc đến những mối quan hệ tiêu cực, tại vì mình thực sự không có thời gian dành cho nó. Có lẽ là mình không cần phải nói lại nhiều về những mối quan hệ tiêu cực, tại vì mình cũng đã nói những điều này từ rất là nhiều những cái video ở trên kênh của mình rồi. Các bạn có thể tìm lại xem. Mình có một cái sự tôn trọng với chính bản thân mình để biết rằng là cái mối quan hệ đấy nó có nên tiếp tục được hay không. Vậy nên cái sự linh hoạt trong cuộc sống rất là quan trọng. Đôi khi chúng ta phải bỏ cái tôi đi để có thể giữ lại một người thực sự tốt. Nhưng mà đôi khi chúng ta cũng nên có một cái tôi nhất định, có cái sự tự trọng nhất định để có thể loại bỏ những người không phù hợp. Và mình thực sự muốn nhấn mạnh lại một lần nữa, cái mối quan hệ với bản thân mình là quan trọng nhất, chắc chắn rồi. Tại vì chúng ta sẽ đi đến cuối cuộc đời với bản thân mình. Nhưng mà chúng ta sẽ không thể nào sống một mình suốt cuộc đời. Chúng ta có gia đình, có bạn bè, và rộng lớn hơn nữa đấy chính là có cộng đồng. Thực sự nếu như chúng ta có những cái mối quan hệ tốt ấy, nó giúp đỡ các bạn rất là nhiều trong cuộc sống. Và chính những người mà người ta lúc nào cũng được yêu ấy, thì người ta sẽ luôn luôn thấy vui. Và điều thứ tư, điều này có lẽ là một điều mà mình nhận ra được trong khoảng 2 năm gần đây, chính là tìm kiếm công việc mà bạn yêu thích. Tại sao điều này là quan trọng? Chúng ta dành ít nhất là 8 tiếng một ngày để làm việc. Nếu như chúng ta không vui, vậy là chúng ta đã lãng phí 1/3 cuộc đời rồi. Chắc chắn là từ đầu thì các bạn không thể nào có ngay một công việc mà mình yêu thích được. Có ai đó rất là may mắn thì mới có thể tìm ngay được công việc mình yêu thích thôi. Còn không thì chúng ta cần thời gian để trải nghiệm nhiều công việc khác nhau. Và điều quan trọng hơn đấy chính là nâng cao cái khả năng của mình trong cái lĩnh vực mà mình yêu thích, để mình có nhiều sự lựa chọn. Như ở thời điểm hiện tại thì mình hoàn toàn có sự lựa chọn. Mình muốn làm ở công ty văn phòng cũng được, mình muốn làm ở nhà cũng được. Đấy là tùy theo cái sự lựa chọn và sự mong muốn của mình. Những cái cơ hội trong công việc ấy nó sẽ đến với những người mà người ta chăm chỉ và người ta nghiêm túc với công việc của họ. Các bạn có thể không phải là người giỏi nhất trong cái lĩnh vực đấy, tại vì người ta không cần tìm người giỏi nhất đâu. Người ta cần người phù hợp nhất với cái công việc đấy. Tại vì chỉ có người phù hợp thì mới hoàn thành cái công việc đấy tốt nhất thôi. Và chính xác từ cái việc của chúng ta chăm chỉ và nghiêm túc với công việc, chúng ta sẽ dần dần nâng cấp cái khả năng của mình cho công việc nhiều hơn. Bởi vì chúng ta sẽ luôn tìm kiếm những cái cách để khiến cái công việc đấy được giải quyết dễ dàng hơn, tốt hơn. Và đặc biệt là nếu như chúng ta chăm chỉ và nghiêm túc với công việc thì nó sẽ đưa đến một cái gọi là uy tín. Khi bạn là người đảm nhiệm cái công việc đấy thì người ta sẽ rất là yên tâm. Theo cái quá trình đấy dần dần chúng ta sẽ có nhiều cơ hội. Chúng ta sẽ càng có nhiều cơ hội để tìm kiếm được đúng cái công việc của mình yêu thích.
Có lẽ là mình biết là nhiều bạn đang vì áp lực về tiền bạc, các bạn sẽ phải đi làm những công việc mà các bạn không thích. Các bạn stress, các bạn khó chịu, các bạn mệt mỏi. Nhưng mà nếu như các bạn không thể thay đổi được hoàn cảnh ngay lúc đấy thì hãy học cách yêu cái công việc đấy. Nghe có vẻ khó nhưng mà thực chất thì nó cũng không quá khó đâu. Chỉ đơn giản là trân trọng vì nó đang cho mình bữa cơm, miếng áo để mặc thì chúng ta sẽ thích nó thôi. Người ta cho mình tiền mà, đúng không? Đấy là những cái cơ bản nhất. Nhưng mà sau đấy theo thời gian thì hãy đảm bảo rằng là bạn sẽ không làm cái công việc mà bạn không thích đến hết cuộc đời. Đấy là một điều vô cùng quan trọng. Bản thân mình ở thời điểm hiện tại thì mình rất là yêu công việc của mình. Và hiện tại bây giờ thì YouTube cũng là một phần công việc của mình. Nó chiếm khoảng 50% công việc của mình. Mình sáng tạo nội dung trên YouTube, mình chia sẻ những câu chuyện của riêng mình đến tất cả các bạn. Và đương nhiên là mình cũng nhận được lại những cái điều nó xứng đáng. Ngoài việc mà nhận được những cái chi phí, những cái tiền bạc thì mình còn nhận được rất là nhiều tình yêu thương từ các bạn. Thì đấy là một cái điều mà không có đồng tiền nào mua được hết. Và chắc chắn là khi mà các bạn tìm được cái công việc mà các bạn yêu thích, các bạn sẽ không cảm thấy là mình đang làm việc, mà các bạn đang thực sự tự nguyện và hưởng thụ cái khoảng thời gian mà các bạn đang làm việc đấy. Và thậm chí là những ngày mà các bạn không được làm việc, các bạn cảm thấy nhớ, cảm thấy buồn, các bạn muốn quay trở lại, muốn làm việc ngay lập tức. Và mình hy vọng là theo thời gian các bạn sẽ hướng đến công việc mà các bạn yêu thích. Cái này nó sẽ trả lời cho câu hỏi của rất nhiều bạn là nên chọn công việc theo đam mê hay là chọn công việc theo mức lương. Thì mình muốn chia sẻ với các bạn là khi mà các bạn chọn lựa công việc các bạn thích và các bạn có kỹ năng tốt với công việc đấy và không ngừng cải thiện thì chắc chắn là cái mức lương nó sẽ tốt đối với bạn thôi, tiền bạc nó sẽ đến với bạn thôi. Vậy thì các bạn lựa chọn một công việc theo đam mê để nỗ lực hay là các bạn lựa chọn một công việc chỉ đơn thuần vì những con số, thì điều đấy nó tùy thuộc vào các bạn. Và mình hy vọng là chúng ta có đủ cái kiên nhẫn với bản thân mình để có thể phát triển cái năng lực của mình hơn và mở ra cho mình nhiều lựa chọn hơn để tìm kiếm được công việc mà mình yêu thích. Và điều cuối cùng đấy chính là trải nghiệm, những cái trải nghiệm trong cuộc sống của mình. Nói trải nghiệm thì nó hơi chung chung đúng, nhưng mà trải nghiệm ở đây đấy chính là những chuyến đi. Với mình nó là những chuyến đi. Những chuyến đi ở đây nó chính xác là đến những nơi mà mình chưa từng đến và gặp những người mà mình chưa từng gặp, nghe những cái câu chuyện mà mình chưa từng nghe. Nó đưa đến cho mình cái nguồn năng lượng rất là lớn luôn. Dường như nó luôn kích thích cái sự tò mò của mình. Tại vì mình cảm giác là mình đi càng nhiều, mình đọc càng nhiều, mình gặp càng nhiều người thì mình càng cảm thấy mình nhỏ bé. Và đó là những cái điều mà khiến mình muốn nỗ lực nhiều hơn, mình muốn làm nhiều thứ hơn nữa để có thể khám phá được rất là nhiều điều trong cuộc sống. Vì vậy nên mình không lãng phí thời gian để ngồi đấy buồn phiền, mình không lãng phí thời gian để có thể tiếc nuối một cái mối tình dở hơi nào đấy, hay vì là mở lòng cho những người mới sẵn sàng chiều chuộng và yêu thương mình. Chính vì cái sự tò mò với cuộc sống, chính vì cái việc mà mình cảm giác là mình cần phải sống trọn vẹn cái cuộc sống mình đang có, vậy nên mình không có dành thời gian cho những cái điều tiêu cực như vậy. Nếu như mình đã may mắn hơn rất là nhiều người, vậy thì mình sẽ phải nỗ lực hơn, cố gắng hơn để mình có được một cái gì đấy và mình quay trở lại giúp họ. Và chẳng phải là khi mà mình đang ngồi ở đây thì mình cũng với một cái tinh thần đấy chính là mình có thể giúp được một ai đấy ở ngoài kia. Tại vì cái khoảng thời gian khi mà mình thất vọng, mình buồn chán, mình mệt mỏi và mình không có gì ấy, thì chắc chắn mình không thể nào ngồi đây được. Lúc đấy mình chỉ tập trung vào cuộc sống của mình thôi, mình chỉ tập trung vào kiếm sống cho mình thôi, mình không có nghĩ đến người khác nhiều như vậy đâu. Và đương nhiên là những cái trải nghiệm của mình nó đã được đúc kết qua những cái video. Chắc chắn là trong thời gian tới mình cũng sẽ chia sẻ nhiều hơn nữa. Nếu như bản thân mình có thể viết một cuốn sách chẳng hạn thì chắc chắn là cần những cái trải nghiệm đấy để có thể viết xuống cái góc nhìn của bản thân mình với cái cuộc sống, với cái vũ trụ của chúng ta, đúng không? Và ngày hôm nay thì mình cũng đã chia sẻ những cái thứ mà quan trọng nhất. Có thể nó chưa phải là tất cả đâu, nhưng mà nó chính là những thứ nguồn gốc cốt lõi nhất và những thứ quan trọng nhất. Nó xây dựng lên cuộc sống với cái nguồn năng lượng tích cực của mình ở thời điểm hiện tại. Nó là cái góc nhìn của mình. Không phải tất cả mọi người đều sẽ phải giống như vậy, nhưng mà với mình trước hết là chăm sóc cho cơ thể, sức khỏe là quan trọng nhất. Thứ hai đấy chính là tinh thần, luôn luôn làm giàu, làm mới cái cảm xúc của mình, giống như một cái cây luôn được tưới vậy ạ. Tiếp theo đấy chính là các mối quan hệ, trân trọng, yêu thương nhau, chia sẻ. Tiếp đến đấy chính là lựa chọn một công việc mà mình yêu thích, mình cảm thấy mình có giá trị khi mà mình làm công việc đấy và mình luôn luôn có động lực để thức dậy mỗi sáng để làm công việc đấy. Và cuối cùng đấy chính là trải nghiệm.
những cái trải nghiệm trong cuộc sống. Và đấy là những cách mà mình khiến cái cuộc sống của mình càng ngày càng tốt hơn. Chính vì mình tập trung vào những thứ tốt cho cuộc sống của mình, vậy nên mình không còn thời gian cho những thứ tiêu cực nữa. Đấy là lý do vì sao mà có thể là mình sẽ buồn đấy, nhưng mà mình không có nhiều thời gian để buồn. Tại vì mình luôn luôn có rất là nhiều những cái thứ tích cực xung quanh, và mình sẽ tiếp tục xây dựng nhiều hơn nữa. Giống như khi mà chúng ta đã có một cái nguồn gọi là tiết kiệm rồi đó, thì chúng ta đâu có sợ đói, đúng không? Chúng ta luôn luôn có thể lấy cái nguồn tiết kiệm đấy ra để có thể tiếp tục nuôi sống bản thân mình và tiếp tục lại kiếm nhiều hơn và tiết kiệm lại. Mặc dù video này cũng hơi dài rồi đấy, nhưng mà có thể nó vẫn chưa phải là tất cả những gì mình muốn nói. Nhưng mà mình nghĩ là trước hết là mình sẽ cô đọng lại như vậy đã. Còn sau này thì mình có thể chia sẻ kỹ hơn về từng cái vấn đề một, nếu như các bạn muốn. Từng cái điều một, từng cái thứ một, mà nó giúp cho mình luôn luôn cảm thấy vui vẻ và tràn đầy năng lượng như thế này. Đương nhiên là hiện tại cuộc sống của mình thì nó không phải là hoàn hảo, chắc chắn là như vậy rồi. Luôn luôn có thế này, luôn luôn có thế kia, nhưng mà thực sự là mình cảm thấy rất là hài lòng với những gì mình đang có, và mình trân trọng nó. Và đương nhiên là mình cũng trân trọng tất cả tình cảm của các bạn. Rất là cảm ơn mọi người đã dành thời gian để ngồi xuống lắng nghe những gì San nói ngày hôm nay. Đừng quên like, share và nhấn nút đăng ký ủng hộ San ra nhiều video mới hơn trong thời gian tới. Tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau.